Cái nồi chiên không dầu ấy, cái nồi chiên không dầu thì nó rất là hay, cái công nghệ nó rất là mới, là cái nồi chiên không dầu này nó có thể làm tạo ra cái sản phẩm thức ăn cho chúng ta, ví dụ như là thịt chiên này, thịt quay này, và cá rán này, cái đồ nướng này, khoai tây chiên, rán nướng rất là hay, rau củ quả chúng ta có thể chiên nấu nướng ở trong này. Và cái thích nhất của nó đó là gì? Nó không cần dầu mỡ, nó có thể tự chín như vậy. Bình thường ra chúng ta muốn rang thịt hay nướng thịt chẳng hạn thì chúng ta phải ướp dầu mỡ ở đó, nhưng mà chỉ cần ướp gia vị thôi. Cái nồi chiên không dầu này nó có thể ra một món ăn rất là tuyệt vời, nên là anh chị chúng ta có thể đầu tư cho mình một cái nồi chiên không dầu trong gia đình của mình.